New organization, new systems, new words. And there's an important one we're going to discover today. It's the word role. It's not a job description, it's smaller and it's much more easy to exchange. Let's see how it goes. I'm hearing what you're saying, but it sounds like everyone can try everything. The reality is, when I get hired, I get one job with a job description, and there's one thing I'm supposed to do. And how do I get the chance to try all these things? Ok. Thì ở Fusion thì thật ra là dĩ nhiên là khi mà mình bắt đầu, bởi vì khi mà một bạn nào đó bạn bắt đầu công việc ở Fusion đi thì bạn sẽ bạn ở một cái thế giới khác, bạn vào ở Fusion thì hiện tại thì đa số các bạn sẽ phải cần phải biết rằng là bây giờ mình vào đây mình sẽ làm công việc gì đó, và vậy thì khi mình làm công việc đó thì mình có cái job description cho công việc đó. Nhưng mà điều đó không có nghĩa rằng là bây giờ công ty sẽ kêu bạn vào đây bạn làm thì bạn chỉ làm đúng công việc đó, rồi khi mà bạn không muốn làm công việc đó nữa thì bạn sẽ phải bắt buộc là bạn phải nghỉ công ty. Thì có rất là nhiều công ty ở Việt Nam khi mà bạn được mướn vào rồi thì bạn không có được phép chuyển sang những cái bộ phận khác chẳng hạn. Thì chuyện đó ở Fusion mình không có. Tức là khi mà bạn ở Fusion, sau một thời gian bạn làm việc ở cái vị trí đó, bạn nhận ra nó không phải là element của mình, tức là nó không phải là thứ mà bạn thích hoặc là bạn giỏi, tức là cả hai cùng một lúc. Thế thì khi đó bạn có thể là bạn lên Google Plus, again mình sẽ sử dụng Google Plus, bạn có thể lên Google Plus, bạn có thể đăng lên một cái tin rằng là ok tôi tên là cái gì đó, rồi tôi đã ở đây bao lâu, rồi tôi đã có những kỹ năng nào, tôi có thể cống hiến cho những dự án nào, và cái mà tôi thích là cái gì. Thì khi đó có những cái dự án khác, có thể khi đó họ đang cần người chẳng hạn, thì họ sẽ hoàn toàn có thể liên lạc bạn thông qua Google Plus, mọi thứ đều được public hết. Nhưng mà họ có thể liên lạc với bạn, họ có thể nói là ok bây giờ mình sắp có một cái interview, bây giờ bạn có muốn thì bạn cho vào interview. Hoặc thậm chí là ở Uphy mình có một cái Google Plus channel, nó gọi là Uphy Community, thì bạn hôm nay có thể vào Uphy Community, xong rồi bạn coi là ở trong đó nó có một cái mục gọi là một marketplace, thì bạn hôm nay có thể coi những cái dự án nào nó đang cần người, hoặc nó cần một số cái kỹ năng nào đó, và nếu mà bạn có thì bạn có thể liên lạc trực tiếp cái người họ đang làm dự án đó. Vậy thì cái việc mà mình chuyển đổi giữa một cái role, tức là một cái vai trò này sang một vai trò khác là hoàn toàn khả thi ở Fusion. Và mình chứng kiến rất là nhiều những cái trường hợp như vậy. Ví dụ như là Ngọc Thanh thì Ngọc Thanh làm công việc về admin và hỗ trợ về operation cho một cái nhóm gọi là O&I, nhưng đồng thời Ngọc Thanh cũng làm designer, Ngọc Thanh làm graphic designer cho một cái nhóm khác làm về website chẳng hạn. So there seems to be one title left in the company. It's called Engager. Yeah. So is it a title? Is it a job? Is it the last job remaining in the company? Engager thật ra mà nói nó cũng như là một cái role giống như những cái role khác. Ví dụ mình có một cái role như là graphic designer, mình có thể có cái role là data analyst, thì mình hoàn toàn có một cái role mình gọi là engager. Thì mục đích của engager là cái gì? Engager là người sẽ đi ra ngoài, rồi engager là cầu nối của những cái bạn ban đầu, có thể bạn chỉ là một cái fan hoặc là một cái người bạn nào đó của Fusion, sau đó thì họ trở thành khách hàng. Rồi sau đó thì khi có một số cái dự án thì mình cần phải đảm bảo rằng là những cái người đó họ được happy vân vân, và cái mối quan hệ ở phía trong của cái dự án đó, những người làm trong cái dự án đó họ cũng cảm thấy happy, thì đó là vai trò của engager. Nhưng có một cái mọi người hay hiểu lầm, thì mọi người nên hiểu rằng là engager không phải là manager. Engager không có quyền nói với các bạn là phải làm A, là phải làm B, hay là các bạn phải mặc đồng phục đi làm vân vân. Những cái quyết định như vậy Engager không có quyền ra. Nhưng mà ứng với từng vai trò thì mình sẽ có cái mình gọi là scope of authority, tức là những cái quyền hạn của cái người đó, vì họ chịu trách nhiệm cho vai trò đó. Thế thì Engager phải có trách nhiệm khiến cho khách hàng và cho những cái người ở bên ngoài họ được vui khi làm việc với Fusion. Thì đôi khi có những trường hợp mà khi mà team của mình, nhóm của mình làm một cái gì đó mà Engager họ hiểu được rằng là nếu mình làm như vậy khách hàng không vui, thì họ hoàn toàn có thể challenge, tức là họ hoàn toàn có thể yêu cầu, họ đặt câu hỏi, họ chất vấn team là tại sao phải làm như vậy, tại sao không phải làm cái khác để cho khách hàng vui hơn. Nhưng mà họ không phải là một manager. Okay, let's be serious.
There's a very important question everyone wants to know. Another function of the manager is to justify that I have a higher salary because I have a title of a manager. Yeah. So now, how do I get a bigger salary if I cannot Yeah. reach the new stage of becoming a manager? How do I increase my salary in the company, in the tribe? Ok. Thế thì bây giờ câu hỏi đặt ra là bây giờ manager thì sẽ có lương cao hơn, tại vì manager thì sẽ có một cái title là manager thì mặc nhiên sẽ là có lương cao hơn. Thì cái đó là cái đó có thể nói là một ngộ nhận thôi, bởi vì ok, mình quay ngược trở lại định nghĩa về một manager là một manager làm cái gì. Thứ nhất là một manager họ chia sẻ thông tin cho tất cả mọi người. Tuy nhiên thì một manager họ có thể đưa ra những cái quyết định quan trọng, và một manager như nãy mình chia sẻ thì một manager họ có thể giúp cho những người khác đưa ra quyết định chính xác hơn, hoặc là giúp cho những người khác định hướng cái sự nghiệp và career của họ. Thế thì ở Fusion những cái role đó, những cái response, những cái trách nhiệm đó nó có hay không, thì câu trả lời nó vẫn có. Tức là vậy thì nếu như bây giờ bạn khiến cho cái thông tin ở trong Fusion này nó di chuyển từ chỗ này sang chỗ kia nó nhanh hơn nữa, nó hiệu quả hơn nữa, bạn kết nối tất cả mọi người để mọi thứ nó suôn sẻ hơn nữa, nó tốt đẹp hơn. Tức là khi mà bạn trở thành một cái influencer, một cái người ảnh hưởng, có một cái vị trí cao trong Fusion thì bạn hoàn toàn có xứng đáng một cái mức lương cao hơn. Đó là một cái. Cái thứ hai là có thể là khi mà trong cái quá trình mà bạn làm việc, khi mà bạn ban đầu, khi mà bạn ở một cái vị trí chưa phải là element của mình, thì bạn làm một cái công việc đó nó không có tốt, hoặc nó không có nhanh, hoặc là thật sự là nó không có phải là mang một cái giá trị gia tăng cao, thì khi mà bạn làm công việc mà nó nằm trong element của mình, bạn làm nó tốt hơn, bạn làm nó nhanh hơn, bạn khiến cho nhiều người hài lòng và vui vẻ hơn, thì bạn cũng sẽ được tăng lương. So since we have no manager, can we say everybody is equal? Or can we say we have no leader, or do we still have leader? Không có manager không có nghĩa là sẽ không có leader. Bởi vì như đã nói rằng là khi mà một thành viên nào đó trong Fusion họ cần đưa ra một quyết định nào đó, thì họ vẫn cần sự hỗ trợ của những người còn lại. Chứ cũng có những trường hợp họ tự quyết định được, nhưng đa số những trường hợp họ đều cần phải có một cái advice process để họ nói chuyện với influencer, để họ nói chuyện với lại những cái người bị ảnh hưởng về cái quyết định đó. Thế thì những cái quá trình này nó đôi khi nó sẽ mất khá là nhiều thời gian, đôi khi nó sẽ khiến cho mọi người hơi mệt mỏi, rồi nó khiến cho mọi người cảm thấy chán nản. Thì trong những cái tình huống như vậy, trong những cái hoàn cảnh giống như vậy, thì vẫn cần một người có cái tính chất lãnh đạo, tức là có tính chất leadership. Và người đó sẽ làm gì? Người đó chỉ đơn giản là người đó sẽ là một cái chất keo để kết dính tất cả mọi người lại, rồi giúp cho mọi người giải quyết cái tình huống đó, nó mang nó đúng theo cái spirit, tức là nó đúng theo cái tinh thần của Fusion hơn, hoặc là nó khiến cho những cái người đó sau khi họ giải quyết cái vấn đề này thì nó không phát sinh ra những cái vấn đề trầm trọng hơn, chẳng hạn như vậy, thì mình vẫn có cái vai trò của leadership ở đây.